Tuy con lạnh lấp mọi ngành, vẫn lòng như thể trời xanh một màu. Nỗi lòng Phật qua đớn đau, thấy thân con trẻ chuyện lao trong đời. Con ơi trần tạm con ơi, từ non đài ngõ những lời đây con. Thì con ôm tấm lòng son, phòng không bóng chiếc hiếu vong tháng ngày. Con ơi thấy tạm là đây, nhìn con lo liệu Phật cay đắng lòng. Một lời thề lúc xa sông, tình con sao trước một lòng sắt đinh. Đức tình con khéo vẹn dình, thấy con như phụng lộn hình trên mây. Nhìn con mà thảm lòng đây, cho nên Phật vẫn tháng ngày bên con. Con ơi hai chữ mất còn, liệu thân còn phải giúp luôn đến người. Viết người thế kỷ 20, sang cho mấy bậc chưa cười được đâu. Con ơi nhìn trẻ càng lâu, khiến lòng của Phật càng âu lấy lòng. Đài mấy vạn sự dây không, chỉ lo thế cuộc như bông sáng ngày. Con ơi chơi tượng kéo dài, sớm tươi chiều héo xưa nay một đường. Từ đây đến chuyện âm dương, con ơi còn lắm sầu thương trong đời. Thì con qua bước nhiều nơi, khiến lòng Phật tở như hồi sống sao. Đã thông nhân quả thế nào, nhưng thương con vẫn không sao nén lòng. Con ơi đời tạm dài xong, giữa con cùng Phật mới hồng an vui. Ngàn vàng giá mấy con ơi, không bằng cứu được một người thế gian. Liễu lượng đến nát tim gan, khác gì đời Phật mấy ngàn năm xưa. Một khi nổi gió xa mưa, giọt sầu rơi rất đến tơ tả lòng. Con ơi mượn đạo tan bồng, làm nơi nghỉ cánh để hồng bay xa. Chỉ đường kẻ lạc xa cha, để cùng gặp gỡ ấy là ý mong. Con ơi vàng ở sông trong, chúng sanh cần phải ra công bởi tìm. Thấy đời chưa rõ Phật điềm, con đau chính Phật cũng kiếm chăm lòng. Sầu Tây chưa dứt sầu đông, đây vừa ngưng lệ kia dòng châu rơi. Con ơi lửa chẳng một nơi, mà đâu cũng khói lộp trời ở con. Đến khi biển cạn non mòn, từ đây sự thế lắm còn chuyện luân. Kẻ nào vội vã vui mừng,